Dạ con xin chào thầy. Dạ và con xin kính chào đại chúng. Dạ. Thì con cũng để không mất nhiều thời gian của mọi người thì con cũng giới thiệu sơ qua, đó là con là một độc giả của cuốn sách Hiểu về trái tim và rất là nhiều những cái bài pháp thoại của thầy. Thì Hiểu về trái tim là một trong số những cái cuốn sách mà nó làm thay đổi trong cái nhận thức của con khá là sâu sắc, và nó ảnh hưởng rất là nhiều vào cái phần con người của mình từ trước tới giờ. Có thể trước giờ mình sống rất là ích kỷ, rất là phân biệt, và đôi khi là mình cảm thấy rất là vô tâm và thờ ơ. Và cái cuốn sách Hiểu về trái tim và những cái bài giảng pháp thoại trên YouTube của thầy Minh Niệm làm cho tức là về phần suy nghĩ thôi, đó là được khai mở ra được rất là nhiều. Thì con cũng rất là cảm ơn thầy. Thì ngày hôm nay con chỉ muốn hỏi thầy một câu hỏi là về phần thực tập thôi. Dạ. Dạ con có chuẩn bị câu hỏi trước. Dạ. Dạ thưa thầy, đó là lúc từ trước tới giờ đó thì con cũng có thực tập, đó là mình ví dụ như là mình uống trà thì mình biết là mình đang uống trà, rồi khi mình làm cái gì mình biết mình làm cái đó, hoặc là khi mình đang suy nghĩ về quá khứ thì mình biết mình đang suy nghĩ về quá khứ, hoặc khi mình tiếp xúc với một đối tượng thì mình biết khi mình tiếp xúc với một đối tượng mình giận thì mình biết là mình giận, hay là mình đang thích đối tượng đó thì mình biết. Và khi mà mình đang ham muốn một cái thứ gì đó thì mình biết được cái điều đó, hoặc khi là đơn giản thôi là mình đang lo lắng thì mình nhận biết được cái điều đó. Thì ngày hôm nay con muốn hỏi thầy, đó là cái sự nhận biết đó là nó là niệm hay là nó là chánh niệm, hay chỉ đơn giản đó là một cái sự nhận biết thôi? Tại vì khi mà con nghe những cái bài pháp thoại của thầy thì con thấy thầy nói rất là rõ là giữa niệm và chánh niệm nó có cái sự khác nhau. Thì dạ con xin hết cho cái câu hỏi của con, và mong thầy hướng dẫn cho con ạ. Dạ con cảm ơn thầy. Con muốn biết làm chi vậy? Dạ Con muốn biết làm chi vậy? dạ để nó là gì cũng được, chỉ là tên gọi thôi mà. Dạ nhưng mà để mà con có thể thực tập thay vì thì nghĩ rằng hơn. là con nên Dạ. hỏi là với cái biết đó Dạ. thì khi mình dùng cái biết đó thì nó sẽ như thế nào khi mình tiếp xúc với đối tượng. Tại vì nhiều khi mình biết chân tướng của đối tượng, mình biết rõ bản chất của vấn đề thì có thể phản ứng mình sẽ khác. Còn nhiều khi mình không biết về nó thì mình sẽ có suy nghĩ hay là cảm xúc khác. Nói như Trịnh Công Sơn là biển sống đừng xô tôi, đừng cho tôi thấy hết tim người, thấy rồi yêu không nổi nữa. Mà bây giờ con đang tỉnh ra để con thấy tất cả, và con thấy rõ tim người ấy rồi. Trong đó nó có nhiều vết sẹo, trong đó có nhiều độc tố, trong đó có một con quái thú chẳng hạn, thì con làm sao con yêu nổi nữa. Thì đáng lẽ con phải hỏi thầy rằng là thầy, bây giờ con tu tới bước nào con dừng lại, con biết tới bước nào là vừa đủ để con có thể sống một cuộc sống bình thường, không phải là một thầy tu mà có hạnh phúc được. Con muốn hỏi vậy không? Dạ tại vì nó là như thế này thầy. Tại vì khi mà con có nghe những bài pháp thoại của thầy thì thầy nói là khi mà mình có cái chánh niệm đó thì tự động cái phiền não thì nó sẽ bị rã ra. Nhưng mà khi mà con nhận biết đó là ví dụ là mình đang giận thì mình biết mình giận thôi, nhưng mà cái cơn giận nó vẫn còn đó. Thành ra là nó con bắt đầu hay rồi đó. Thì nên hỏi là như vậy. Chứ còn chỉ hỏi niệm với chánh niệm khác nhau thôi thì nó chưa có hay, chưa có cần. Thì bây giờ con đưa ra ví dụ, thầy cũng sẽ dựa vào ví dụ đó. Tức là con nói khi con có cơn giận và con mới biết là con đang giận. Yeah. Thì thầy có nói rằng cái biết này nó có hai loại biết. Một loại biết thuộc về niệm và một loại biết thuộc về chánh niệm. Nếu cái biết nó thuộc về chánh niệm thì nó mới có thể đốt cháy được cơn giận. Còn cái biết nó chỉ mới là niệm thôi thì nó chưa đốt cháy được cơn giận, đúng không? Dạ đúng rồi. Thì bây giờ thầy sẽ giải thích lại. Khi con có cơn giận, con biết con đang có cơn giận, thì đầu tiên con phải kiểm tra cái biết của mình nó mạnh hay là nó yếu, nó duy trì liên tục hay là nó gián đoạn. Tại vì nhiều khi mình chỉ biết phớt qua thôi, rồi cái biết mình nó tắt ngấm đi, tâm mình nó chú ý tới những cái khác, mà thường là chú ý vào đối tượng đang làm cho mình giận. Cái biết mình nó không được thắp sáng liên tục, không được nuôi dưỡng liên tục. Chứ giá như mình đạt được một cái trình độ là mình giữ cái tâm mình trên đối tượng là cơn giận thôi, không chú ý vào bất cứ đối tượng nào khác hết, thì lúc đó quan sát cái cơn giận nó diễn ra như thế nào, nó thúc giục mình cái gì, nó muốn mình hành động ra làm sao, cái cường độ của nó mạnh hay là yếu,
thì cái đó gọi là niệm, tức là thấy đường nét chi tiết của cơn giận. Nhưng mà cái đó chỉ là niệm thôi, chứ chưa phải là chánh niệm. Nhưng mà chỉ chừng có niệm thôi đó, quan sát được nó thì lợi ích không biết bao nhiêu mà nói. Trước hết là không tấn công đối phương, không đáp trả lại, không tiếp tục tạo ra bad karma, nghiệp xấu, không có gây ra đổ vỡ, gây ra tổn thương. Nhiều khi đó là người mình thương, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là không huấn luyện con người mình thói quen làm cho cơn giận nó bộc phát bất cứ lúc nào, tức là dưới tầm kiểm soát của cơn giận. Tức là bạn đang làm chủ một phần nào, dù là cầm cự đối với cơn giận. Cái thứ ba là bạn đang huấn luyện cho mình đang đứng trong một trận bão lớn, trong một cơn lửa dữ. Cơn giận nó rất là nóng, nó rất là dữ dằn, nó giống như một con quái thú vậy. Mà bạn dám đứng yên đó nhìn nó, mà không bị nó nuốt chửng, vẫn duy trì cái sự quan sát liên tục như vậy, đó là một bản lĩnh rất là lớn. Nội lực á, nó phát sinh từ đây. Tức là dám đối diện với những con quái thú trong lòng của mình, với năng lượng tiêu cực của mình. Đó là chưa nói đốt cháy hay là chuyển hóa gì hết, chỉ là đứng đó duy trì sự quan sát. Nhiều khi cơn giận nó mạnh quá, nó tấn công lại mình, nó nuốt chửng mình, thì ít nhất trước đó vài phút bạn đã làm được một cái chuyện mà rất nhiều người khó làm được. Đó là quay trở về với chính mình, thay vì đáp trả. Đó là đối diện với con quái thú giận hờn mà không nao núng, không sợ hãi. Và ngày qua ngày, tháng qua tháng kiên trì thực tập, tới một lúc nào đó con mới đạt thêm một cái trình độ mới. Đó là nhìn vào cơn giận với một cái tâm trong trẻo, không phán xét, không đàn áp, không thao túng, không muốn nó biến đi, không làm gì nó cả, đứng yên mà quan sát thôi. Trước đó nhìn vào cơn giận, con tức giận, tại sao mình lại nổi giận? Con muốn đàn áp nó, con muốn nó biến mất ngay lập tức. Con có nhiều thái độ đối với cơn giận của con. Cái đó gọi là niệm, tức là quan sát trên một thói quen cũ kỹ. Một thời gian sau, con bước lên một cái tầng mới, mà cái tầng này chỉ có thể đạt được khi con tiếp tục quan sát như vậy liên tục mỗi ngày. Không chỉ là cơn giận, bất cứ một vọng tưởng, một phiền não, một cái sự vọng động nào đi ngang qua, con cũng đều làm như thế. Thì con sẽ đạt tới một cái trình độ là quan sát đối tượng với một cái tâm thuần khiết, không nhận xét, không đánh giá, không đàn áp, không loại trừ, không có bất cứ một thái độ nào hết. Chừng đó cái năng lượng chánh niệm của con nó đã được hình thành, và nó đủ sức mạnh để đốt cháy cơn giận. Đốt cháy chỉ là một cách nói thôi, đây không phải là một trận chiến. Khi chánh niệm có mặt thì phiền não lập tức sẽ vắng bóng. Khi ánh sáng có mặt thì bóng đen sẽ ẩn đi, bóng đêm sẽ ẩn đi. Và khi con ấn cái công tắc, khi ánh sáng biến mất thì bóng đêm nó trở về. Vậy thì khi có chánh niệm thì phiền não sẽ biến mất. Hoặc là khi có phiền não, chánh niệm con đủ mạnh thì nó đủ cầm cự, đủ đương đầu với phiền não mà không bị phiền não thao túng, và có thể quan sát toàn bộ tiến trình của phiền não nó có mặt ở đó. Thì đó cũng là một dạng chánh niệm mạnh. Tức là thì xin tóm lại là có hai dạng chánh niệm mạnh. Một, nơi đó không có phiền não, chỉ có chánh niệm thôi. Hai là phiền não dù có mặt, mà khi chánh niệm đã có mặt rồi thì phiền não sẽ tự động rút lui, hoặc là nó sẽ bị đốt cháy, tức là nó sẽ bị héo hon tàn tạ, tại vì nó không có đất sống. Vậy thì cái trách nhiệm của một người hành thiền là không phải đi diệt trừ phiền não hay là diệt trừ cơn giận, mà chỉ tập trung phát triển chánh niệm thôi. Còn cái chuyện đốt cháy, diệt trừ hay là loại trừ phiền não là để cho chánh niệm làm. Con hiểu rồi chứ? Cảm ơn câu hỏi của con. Dạ con cảm ơn thầy. Dạ.